3 ngày 2 đêm ở Bảo Lộc, đi sao cho tiết kiệm, chill mà vẫn thoải mái cho gia đình có em bé. Trong video tập 2 này, nhà sửa sẽ chia sẻ rất nhiều lưu ý dành cho những ai lần đầu đi săn mây ở Bảo Lộc. Các bạn nhớ xem đến cuối video nha. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh du lịch của Tirasu. Hôm nay nhà sửa dậy lúc 5 giờ sáng, cập rập cũng tới 5 giờ 30 mới ra khỏi nhà. Từ homestay tụi mình di chuyển khoảng 30 km lên đồi Bát Úp. Đồi Bát Úp ở Bảo Lộc nằm ở xã Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Đồi Bát Úp là cái tên mà chỉ dân địa phương và các thợ săn ảnh đặt cho dễ nhớ, vì hình dáng đồi núi chập trùng, nhìn như những chiếc bát đang úp kế bên nhau. Đồi khá dễ đi bằng ô tô, dốc cũng không quá cao, đường nhỏ nhưng dễ chạy, có một vài đoạn dốc cao thôi. Cái dốc trên hình nhà mình vừa leo lên là cái dốc cao nhất ở đây rồi, mà leo lên không có view chụp ảnh, đành phải quay trở xuống luôn nè. Thời điểm săn mây có tỷ lệ cao nhất vào khoảng tháng 10 đến tháng 12, khoảng từ 5 giờ đến 7 giờ sáng. Nhà sửa đến đây còn phải chạy vòng vòng để tìm chỗ chụp ảnh đẹp, nên cũng ngót nghét 6 giờ 45. Tuy nhiên khá là khó để tìm vị trí đẹp để chụp ảnh, vì xung quanh trồng trà và cà phê khá tùm. Đồi Dỗi sẽ là một trong những nơi ngắm đồi Bát Úp đẹp nhất, mà chạy một hồi mình mới biết nhà mình đang ở trên đồi Dỗi, bởi ở trên đây mới ngắm được đồi Bát Úp đúng không? Ở dưới nhìn lên thì chỉ thấy sương mù, mây không nhiều lắm, nhưng khi flycam bay cao, cả biển mây như hiện ra trước mắt. Thật sự dù có mây hay không thì đây cũng là một trải nghiệm đáng nhớ và thú vị của cả gia đình mình. Có dịp bạn nhớ ghé đồi Bát Úp ngắm mây nha. Ngắm mây chán chê thì nhà sửa nói tạm biệt đồi Bát Úp để về ăn sáng và uống cà phê. Như các bạn thấy đó, chỗ mình đứng chỉ là khúc đất chìa ra bên sườn núi, không có chỗ đậu xe lâu. Nên nếu các bạn có vị trí thuận tiện hơn thì hãy comment cho tụi mình biết để ghé lại vào dịp sau nhé. Trên đường về nhà mình ghé Sunset Chill Coffee, một khu phức hợp trên ngọn đồi gió. Cái tên nói lên tất cả,
Đây là nơi lý tưởng để bạn đến ngắm hoàng hôn. Quán mang đến cho du khách cảm giác thư thái, bình yên khi được tận hưởng ánh hoàng hôn rực rỡ nhuộm hồng cả bầu trời. Tuy đến vào việc sáng sớm, khi mọi thứ còn mới chớm thức dậy, nhưng nhà sữa đã cảm thấy rất chill và thư giãn, vừa ăn sáng, vừa ngắm toàn cảnh thung lũng bên dưới. Dễ thương quá à. Đồ ăn thức uống ở đây giá cả cũng phải chăng lắm mọi người. Mình gọi một bánh mì chảo, một bánh mì xíu mại và 3 ly nước thì giá 190.000. Quán có khu vực sân khấu để tổ chức show định kỳ, âm thanh, ánh sáng và khách mời chất lượng cao. Bên dưới cầu thang cũng là khu vực nông trại ánh sáng được đầu tư khá công phu để du khách tha hồ chụp ảnh và uống cà phê vào buổi tối. Nào mời mọi người cùng khám phá với nhà sữa nha. Đi xuống mệt 1, lúc leo lên lại mệt 10 luôn đó mọi người. Nên ai có xe máy thì chạy từ bãi gửi xe xuống luôn nha. Đưa mấy con cừu
Chuồng thỏ gì mà có một con à? Thôi để sữa làm thỏ chơi với thỏ con nha. Em này lại nha. Đưa hai chân lên. Nhớ không? À, lúc em bé chơi thì mình phát hiện cái chỗ xích đu này nó không có chắc chắn lắm. Mọi người hạn chế đu mạnh nha, chỉ ngồi chụp hình thôi. À, giờ mình mới biết tại sao quán hay sử dụng ly giấy, là vì mọi người có thể cầm ly giấy từ phía trên đi xuống dưới đây và ngồi uống nước. Ở dưới đây cũng có rất nhiều bàn. Bên vòng hồ bên đây là có 3 bàn rồi nè. Bên vòng hồ bên kia là có nguyên một dãy bàn dưới tán cây sim luôn. Về ngủ một giấc tới tối, nhà Sữa đi ăn BBQ ở đồi nướng Tắc Kè Chiêu. Mọi người nên nhớ là đi từ quốc lộ 20 vào cái là tới. Đừng như nhà mình bị Google Maps dẫn, chạy băng rừng vượt suối trên chiếc xe máy cà tàng mới tới được đây. Mới thuê xe máy mà đi đồi Mây Lộc Thành nên sung sức lắm, chứ đi ô tô thì Map dẫn đi đường bự rồi. Tắc Kè Chiêu khá hợp với gia đình, quán có không gian rộng rãi, nhiều bàn ghế ngoài sân vườn cho hồi đam mê nướng thịt. Nhiều tiểu cảnh từ suối, hồ, xích đu đến đốt lửa cho khách sưởi ấm. Mà mình thấy không có muỗi đâu nha, Sữa thích lắm luôn. Tự dưng đâu hên tìm được cái bàn kế cái xích đu, thế là em tha hồ đu đưa trong lúc đợi ba đứng thịt. Từ từ thôi, con nhẹ nhàng thôi.
Theo mình đánh giá thì đồ ăn ở đây, thịt, hải sản đều rất là tươi ngon. Giá cả cũng phải chăng, sân vườn thì rộng rãi, thoáng mát, sạch sẽ, nên rất là nhiều người tới đây ăn. Nhìn một bàn ê hề thịt và hải sản vậy chứ, có 650.000 thôi đó. Lúc này mình mới thấy Bảo Lộc hợp với gia đình mình nè. Rẻ hơn Đà Lạt nhiều. Kìa. Đâu? Đưa nhẹ nhàng thôi nha. Nấu không? Không ha? Có dịu dịu cái nữa. Dễ dàng không? Nó có nóng. Dịu dịu cái gì? Không muốn cuốn vô rau ăn không? Dạ không. Ủa? Ăn no cái bụng nhưng mà vẫn còn chưa muốn về homestay, nên tụi mình ghé quán Đen Coffee. Quán khá nổi tiếng và được giới trẻ check-in nhiều vì trang trí Giáng sinh rất lung linh từ ngoài vào trong. Giá nước dao động từ 50 cành. Một lưu ý là đường vào quán khá hẹp nên tốt nhất là đi xe máy nha mọi người. Đi ô tô rất là khó quay đầu và cần phải có người điều phối sắp xếp xe nữa. Sao mà không lấy nhẹ một đó? Mẹ sợ không? Đi Bảo Lộc nghe mùa đẹp mà không săn mây thì tiếc quá. Xem clip TikTok cho dữ vô. Thấy người ta kêu thuê xe số mới leo nổi đồi mây Lộc Thành nha. Tôi cũng thuê ngay một chiếc. Lúc thuê xe còn dặn dò chú cẩn thận, lấy xe số leo đồi nha chú. Chú ok. Ai ngờ kiếp nạn mới thật sự bắt đầu. Lúc vô tới đây thấy người ta đi xe ô tô được là mình thấy sai sai rồi nha. Nhưng mà trong đầu cũng còn chấp niệm là sẽ có một cái đoạn đường xấu lắm, xe ô tô sẽ đi không được đâu.
bạn thấy đó, mọi sự sai lầm đều phải trả giá. Riêng tôi đã leo đồi mây lập thành bằng chính đôi chân của mình. Đây là Vân Nguyệt Cát, chính là quán cà phê đầu tiên mà tụi tôi thấy khi leo đồi mây lập thành. Tức là còn rất nhiều quán có view đẹp ở trên đỉnh đồi mà chúng tôi không thể nào leo tới. Các bạn, nếu có ô tô thì cứ tự tin leo đồi mây Lộc Thành nha, đừng như chúng tôi. Xe không leo nổi dốc cao thì tới Vân Nguyệt Cát các bạn có thể vào đây uống cà phê thoải mái, không sao cả. Menu nước ở đây thì không có gì đặc biệt, cà phê sữa, nước, trà vân vân, đồng giá 50.000 một phần. Ăn sáng thì có mì tôm xúc xích, mì tôm trứng cũng 50.000 một phần luôn. Nhưng càng về sau, mặt trời lên càng nắng gắt và nóng, nên tụi mình quyết định di chuyển về trung tâm thành phố để ăn sáng. Đúng như tên gọi, đồi mây Lộc Thành là một trong những địa điểm săn mây ở Bảo Lộc lý tưởng nhất. Với địa hình cao, vào mỗi sáng sớm, khi sương mù còn giăng kín, bạn sẽ được chiêm ngưỡng biển mây bồng bềnh dưới chân, rồi đón những tia nắng đầu tiên rực rỡ xuyên qua màn sương, tạo nên một cảnh tượng huyền ảo khó quên. Tại đây có nhiều homestay săn mây tuyệt đẹp, phòng full kín và tiện nghi đầy đủ. Ngoài ra, với các bạn ưa thích camping thì đây cũng là nơi cắm trại lý tưởng đó nha.
Rồi anh đi lại. Mùa khô kéo dài từ tháng 11 tới tháng 5 thì rất dễ di chuyển. Bạn leo đồi bằng phương tiện gì cũng được. Nhưng nếu đi vào mùa mưa, mình nghĩ rất là khó đi luôn. Mong rằng chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ làm đường hoặc đổ đá thêm cái đoạn đường đất này để cho mọi người dễ di chuyển hơn nha. Cũng gần trưa rồi nên nhà mình ghé nem nướng Ninh Hòa Kim Phát để thưởng thức món nem nướng. Quán khá là nổi tiếng và được đánh giá cao trên Google Maps nên khá đông vào buổi trưa. Nhiều đoàn và gia đình đến đây để thưởng thức món nem nướng. Đông vậy chứ mấy cô phục vụ rất nhanh gọn và dễ thương luôn. Mình gọi phần cho 3 người, rau ê hề, đủ thứ các loại gia vị lạ miệng. Tùy khẩu vị của mỗi người mà mình mix lại cho phù hợp nha. Ăn con. Ăn xong đi rồi lát lên xe rồi xin. Ngoài ra thì mình thấy quán còn có bán nước nha đam, sữa chua dẻo, rau câu vân vân. Giá cả cũng rất là phải chăng luôn á, nhưng mà mình quên là bao nhiêu rồi. Mà ở Bảo Lộc lạ lắm, thèm cái gì bật Grab lên order là không thấy tài xế nào nhận luôn. Ai về thì chủ homestay bảo ở đây người ta dùng app view không à, đọc là VILL. Công nhận đúng thiệt, homestay có xa cách mấy cũng có tài xế nhận và giao hàng vèo vèo luôn. Buổi tối hôm nay thì nhà mình ghé ẩm thực Khói Lam Chiều để ăn tối. Ở đây không gian rộng rãi, có 2 lầu, món đặc sản sẽ là lẩu bò. Mình gọi một phần sụn gà, một phần đậu hũ chiên và một lẩu bò. Tuy đây là món đặc sản của quán nhưng mất tận 30 phút mới ra 2 món đầu tiên, sau đó chờ món thứ 3 là lẩu bò rất lâu. Sụn gà và đậu hũ chiên thì ngon, nêm nếm vừa. Tuy nhiên nước dùng lẩu bò khá là cay và em bé không húp được nước. Nếu mà mọi người không ăn cay được hoặc khó chịu khi chờ món lâu thì nên cân nhắc nha. Buổi tối ở Bảo Lộc khá buồn và vắng. Ở ngoài đường trời khá lạnh, tầm 14-15 độ C thôi. Hầu như giới trẻ sẽ đi chill ở quán cà phê. Còn nhà mình thấy cũng hơi thiếu ngủ nên thích về homestay hơn. Nghỉ ngơi để lấy sức mai còn về Sài Gòn nữa. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Mong rằng những kinh nghiệm này sẽ giúp ích cho các bạn lần đầu đến Bảo Lộc giống như mình. Đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để ủng hộ nhà sữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại.